Xin kính chào quý bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay, ngày 3 tháng 5 năm 2026, kênh xin gửi đến bà con bản tin phân tích nhanh và cập nhật mới nhất về thị trường ớt tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long và các vùng trồng trọng điểm trên cả nước. Thưa bà con, thị trường ớt trong những ngày gần đây nhìn chung vẫn đang duy trì trạng thái đi ngang ở vùng giá thấp. Dù có xuất hiện một số nhịp tăng nhẹ cục bộ, nhưng chưa đủ lực để tạo thành xu hướng phục hồi rõ ràng. Xét về cấu trúc cung cầu, nguồn cung từ các vùng trồng miền Tây vẫn còn khá ổn định, tuy nhiên đang có dấu hiệu giảm nhẹ do ảnh hưởng của thời tiết nắng nóng kéo dài, sâu bệnh gia tăng và chi phí chăm sóc tăng cao. Trong khi đó, sức mua trên thị trường nội địa chưa thực sự cải thiện mạnh, khiến giá chưa thể bứt phá. Ở nhóm ớt hiểm xanh và ớt xiêm xanh, giá hiện dao động trong khoảng từ 25 đến 30.000 đồng mỗi ký, tùy theo chất lượng và lứa hái. Đây là mức giá có cải thiện so với giai đoạn trước, nhưng vẫn chưa mang lại lợi nhuận ổn định cho người trồng. Đối với ớt sừng vàng, thị trường tiếp tục phân hóa rõ rệt. Hàng đẹp, hàng tơ hiện dao động quanh mức 20 đến 21.000 đồng mỗi ký. Trong khi hàng nhiều lứa, hàng chợ chỉ ở mức 15 đến 16.000 đồng mỗi ký. Điều này cho thấy áp lực tiêu thụ vẫn còn lớn ở phân khúc chất lượng trung bình và thấp. Với ớt chỉ thiên, mặt hàng phục vụ xuất khẩu và nội địa, giá hiện đang dao động ổn định trong khoảng 16 đến 18.000 đồng mỗi ký đối với hàng đẹp và khoảng 15.000 đồng mỗi ký đối với hàng chợ. Đáng chú ý, dù giá không giảm thêm, nhưng cũng chưa có dấu hiệu tăng mạnh trở lại. Xét theo khu vực, miền Đông và Tây Nguyên hiện duy trì mức giá trong khoảng 12 đến 15.000 đồng mỗi ký, phản ánh mặt bằng chung vẫn còn thấp. Riêng khu vực phía Bắc, giá ớt tiếp tục ở vùng rất thấp, chỉ khoảng 8 đến 10.000 đồng mỗi ký, cho thấy sức tiêu thụ yếu và áp lực nguồn cung vẫn lớn. Một điểm đáng lưu ý là mặc dù giá đã có thời điểm nhích lên, nhưng chi phí đầu vào như phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và nhân công vẫn ở mức cao. Điều này khiến biên lợi nhuận của bà con bị thu hẹp đáng kể, nhiều hộ vẫn trong tình trạng hòa vốn hoặc lợi nhuận thấp. Tổng thể, thị trường ớt hiện vẫn đang trong giai đoạn tích lũy sau thời gian dài đi ngang. Xu hướng hiện tại chưa rõ ràng, và thị trường cần thêm thời gian để xác định hướng đi mới. Trong ngắn hạn, khả năng xuất hiện các nhịp tăng nhẹ vẫn có thể xảy ra, tuy nhiên chưa đủ cơ sở để xác lập xu hướng tăng bền vững. Sự phục hồi nếu có sẽ phụ thuộc lớn vào nhu cầu tiêu thụ sau lễ và khả năng giảm nguồn cung trong thời gian tới. Trong giai đoạn này, bà con nên theo dõi sát diễn biến thị trường. Phân bổ thời điểm bán hợp lý theo từng đợt thu hoạch. Và hạn chế bán ồ ạt khi giá chưa thực sự ổn định, nhằm giảm rủi ro và tối ưu hiệu quả kinh tế. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua ớt các loại tại một số khu vực các tỉnh, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn ớt của nhà mình nhé. Giá ớt tại miền Tây. Ớt hiểm xanh, ớt xiêm xanh dao động từ 25.000 đến 30.000 đồng mỗi ký tùy lứa hái. Ớt sừng vàng, hàng đẹp hàng tơ 20.000 đến 21.000 đồng mỗi ký. Hàng nhiều lứa hàng chợ 15.000 đến 16.000 đồng mỗi ký. Ớt chỉ thiên, hàng đẹp xuất khẩu 16.000 đến 18.000 đồng mỗi ký. Hàng chợ hàng cổ nhì khoảng 15.000 đồng mỗi ký. Giá theo khu vực. Miền Tây Vĩnh Long, Đồng Tháp, Cần Thơ, Hậu Giang dao động 15.000 đến 30.000 đồng mỗi ký. Miền Đông và Tây Nguyên dao động 12.000 đến 15.000 đồng mỗi ký. Khu vực phía Bắc khoảng 8.000 đến 10.000 đồng mỗi ký thấp nhất. Thị trường ớt hiện nay vẫn đang trong trạng thái vận động yếu, chưa hình thành được một xu hướng tăng giá rõ ràng. Sự phục hồi nếu có chỉ mang tính cục bộ theo từng thời điểm và từng khu vực thu mua. Ở nhóm ớt sừng vàng và ớt hiểm xanh, đặc điểm thị trường cho thấy mức độ phụ thuộc lớn vào tiêu thụ nội địa. Do kênh xuất khẩu chưa đóng vai trò dẫn dắt, giá vì vậy thường xuyên biến động theo cung ứng thực tế từng ngày từng chợ, thiếu tính ổn định dài hạn. Đối với ớt chỉ thiên, mặt hàng này đang duy trì trạng thái tương đối ổn định nhưng vẫn nằm trong vùng giá thấp. Điều này phản ánh thị trường chưa có lực cầu đủ mạnh để tạo ra đột phá về giá. Xét tổng thể, cung cầu hiện tại vẫn chưa cân bằng theo hướng có lợi cho người trồng. Nguồn cung chưa giảm đáng kể trong khi sức mua chưa cải thiện rõ rệt, khiến thị trường tiếp tục ở trạng thái đi ngang kéo dài. Một yếu tố đáng chú ý là chi phí đầu vào trong sản xuất nông nghiệp hiện vẫn ở mức cao, bao gồm phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và chi phí lao động. Điều này khiến hiệu quả kinh tế của người trồng ớt bị thu hẹp, nhiều hộ rơi vào trạng thái hòa vốn hoặc lợi nhuận thấp. Tính đến ngày 3 tháng 5 năm 2026, thị trường ớt vẫn đang trong giai đoạn đi ngang sau chu kỳ giảm giá kéo dài,
chưa xuất hiện tín hiệu đủ mạnh để xác lập xu hướng tăng bền vững. Sau kỳ nghỉ lễ, thị trường có thể xuất hiện các nhịp điều chỉnh nhẹ, tuy nhiên mức độ phục hồi còn phụ thuộc nhiều vào nhu cầu tiêu thụ thực tế và khả năng điều tiết nguồn cung. Trong bối cảnh hiện tại, chiến lược phù hợp là theo dõi sát diễn biến thị trường, phân bổ sản lượng thu hoạch hợp lý theo từng thời điểm và hạn chế bán ra ồ ạt khi giá chưa ổn định, nhằm giảm thiểu rủi ro và tối ưu hiệu quả kinh tế cho người sản xuất. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh và chính xác nhất diễn biến giá ớt cũng như các mặt hàng nông sản mỗi ngày. Kính chúc bà con sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và sớm đón được tín hiệu tích cực hơn từ thị trường. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.